Xin chào cả nhà, hôm nay mình sẽ chỉ cho cả nhà cái món là da đậu hũ nha cả nhà. Thường thường cả nhà biết là chỉ là da heo, nhưng mà da gà, da vịt. Nhưng bây giờ cả nhà biết là cái món da đậu hũ chiên rất là ngon. Bây giờ mình sẽ chỉ cho cả nhà cái món là da đậu hũ chiên nha. Đây, mình mua đậu hũ mà đã chiên rồi nha cả nhà. Đây là đậu hũ chiên rồi đây. Này, đây là cái món đậu hũ chiên rồi. Bây giờ mình sẽ lóc cái miếng da này ra. Mình lóc cái miếng da đậu hũ này ra nè cả nhà. Mình chiên lên. Đó, mình lóc cái miếng da này ra nha. Rồi bây giờ còn lại của cái phần trong á, là mình sẽ tét nó ra. Mình làm mỏng thôi. Đây. Mình sẽ cắt mỏng thì là mỏng. Mình để vô dĩa. Đây. Rồi bây giờ cái phần da này á là mình sẽ chỉ cho cả nhà nha. Mình sẽ xịt miếng muối tiêu vô trong đây để cho nó thấm vô mặn mặn, rồi một chút nữa mình chỉ cần mình chấm với miếng nước tương thôi là đủ, còn không là ăn không với tương đỏ vẫn ngon, ăn với cơm. Đây mình xịt vô một miếng thôi. Muối tiêu nha cả nhà, để cho nó vừa thơm miếng tiêu. Đây. Giờ mình sẽ mở lửa lên. Giờ mình chiên. Tiếp miếng thứ hai nha cả nhà, mình cũng làm giống y như vậy luôn. Mình cứ làm, mình lấy cái phần da của đậu hũ nha. Đây. Mình làm, mình lấy phần da đậu hũ, cả nhà thử ăn như mình thử nha. Rất là giòn và ngon. Bởi vì mình đã làm ăn rồi. Đây. Bây giờ mình sẽ xịt miếng muối tiêu vô. Đó, bây giờ mình làm 2 miếng cho cả nhà xem. Bây giờ mình cũng cho cả nhà xem đây. Mình đã chiên trước xong 2 miếng đây. Cả nhà thấy cái miếng đậu hũ này, miếng da đậu hũ đây, khi mà mình đã chiên rồi nó rất là giòn, không có bị mềm nha cả nhà. Này. Bữa cơm đạm bạc là mình có món rồng bay như lúc trước mình chỉ ha. Rồi có thêm món đậu hũ, da đậu hũ chiên nè ha. Rồi một chút xíu mình nấu thêm một món canh nữa là đủ bữa cơm. Bữa cơm mình vẫn có món chiên nè, món canh, món xào đầy đủ, nhưng mà mình vẫn đủ chất, không thiếu chất gì hết nha cả nhà. Đậu rồng thì mình ăn rất là mát. Còn những cái miếng trắng như vậy á thì mình muốn chiên vô thêm một miếng nữa thì mình chiên. Đây một miếng đậu trắng đây. Đậu trắng này mình cũng có rắc một miếng muối vô để cho nó đừng có lạc đậu hũ nha cả nhà. Để chút mình muốn ăn với tương đỏ, nước tương mà mình pha miếng tương đỏ vô một chút nữa mình sẽ pha. Để mình ăn cơm rất là ngon nha cả nhà. Này. Mình để luôn. Tại bây giờ nó sôi rồi mình không sợ nó dính đậu nữa ha. Cả
cả nhà biết không, nếu mình làm để nguyên miếng á, mình cảm thấy ăn ngán là mình sẽ làm qua miếng da heo, giống như là miếng da heo nhưng thật sự nó là da đậu hũ nha cả nhà. Thì là cái miếng thường là cả nhà ăn nặng cả nhà nghe là da heo, da này da lum lum, nhưng mà đây là miếng da của đào đậu hũ, rất là ngon, không hôi tanh gì hết nha. Rất là ngon và giòn luôn á cả nhà. Wow, cả nhà thấy nó rất là giòn nha cả nhà. Ngon quá, giòn lắm luôn. Rồi mình đặt bờ này xíu, bờ này còn hơi trắng. Đây, cả nhà thấy nha, cái miếng trắng của mình khi mà mình tét ra đó, nó hơi vàng vàng như vậy. Đây, mình để hơi vàng vàng cũng được, mình để cho vàng lên để mình dùng luôn cũng được nha cả nhà. Đây cả nhà thấy cái miếng đậu hũ bây giờ nó giòn quá luôn nha. Đây, đây cả nhà thấy không, cái miếng da đậu hũ của mình đây, khi mình mua đậu hũ về là cái miếng của mình lóc ra như vậy nha. Rất là ngon luôn cả nhà ơi, ăn mà tốn cơm đó nha. Ăn cơm cũng được, khi mà mình chiên như vậy á là mình đã thấy là ăn được rồi đó, mình không cần giòn nữa ha. Cái miếng thịt trắng đây rất là ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đem ra ngoài, mình sẽ cho cả nhà xem nha, là mình sẽ làm cái chén nước tương, nước tương mà có tương ớt trong đó ha, là mình dùng là rất là ngon nha cả nhà. Đây, bây giờ mình ra đây để mình chỉ cho cả nhà xem nè, cái chén nước tương của mình có tương đỏ luôn nha cả nhà. Cả nhà thấy bữa ăn đó, món đậu hũ đây nè cả nhà nha. Bây giờ mình sẽ quay cho cả nhà xem là cái món da đậu hũ chiên như thế nào ha. Bây giờ mình sẽ quay cho cả nhà xem nha, để mà cả nhà thấy mình dùng nha cả nhà. Bởi vì không có ai cầm máy cho mình hết, cho nên là mình sẽ tự cầm luôn mà mình ăn cho cả nhà xem. Bởi vì cái món này rất ngon, mình mong là cả nhà nhớ làm theo mình. Đây là cái miếng da đậu hũ nha cả nhà. Đây mình sẽ chấm miếng tương, đây là cái chén nước tương đây này, thấy không, chén tương đỏ mà mình dùng với cơm cũng được,
và mình ăn chơi ăn không cũng được. Nếu mà mình có tiền thì mình cứ làm cái món da này ra để cho những người quen của mình ngồi ăn chơi hay ăn vả hay là ăn với cơm, tùy theo mà mình muốn sử dụng như thế nào. Cả nhà thấy không, rất là giòn. Mình mong là cả nhà sẽ làm theo mình cái món da heo giả là da đậu hũ, không phải là da heo nha cả nhà. Thường những người ăn mặn rất là thích ăn da heo chiên giòn, nhưng đây là cái da của đậu hũ. Cả nhà nhớ làm theo mình cái món này, rất là ngon cả nhà ơi. Đây. Mình cũng may giòn cho cả nhà biết được cái cảm giác giòn và thơm khi có mùi tiêu mà mình chấm cùng với nước tương. Khi nãy mình rắc muối rồi, mình ăn cơm thì mình sẽ chấm với nước tương cũng được, mà nếu mà mình ăn không cũng thấy nó vừa. Nếu như cả nhà người nào mà thích ăn cay thì mình sẽ ướp ớt vào rồi mình sẽ để lên chiên. Còn nếu như không thích ăn cay thì cứ chiên không như muối tiêu của mình ha. Còn nếu mà muốn ướp theo giống như cái mùi da heo chiên của như ở ngoài người ta bán thì mình cứ việc bỏ thêm một miếng ngũ vị hương, gia vị, tỏi ớt, mình sẽ ướp nó lên hết đi rồi bắt đầu mình sẽ chiên nó lên và ăn nó cũng rất là thơm. Tùy theo cái miếng của mình chế biến mà cả nhà muốn ăn như thế nào thì mình chỉ theo như vậy. Đây là cái miếng này mình chỉ chiên bình thường thôi, không có ướp những cái giống như hồi nãy mình chỉ. Nhưng mà khi ướp lên những đó ăn còn tăng lên cái mùi vị rất là ngon nữa. Đây là mình chỉ là rất là đơn giản. Khi bữa cơm mình ăn mà mình ngán nguyên một miếng đậu hũ thì mình có thể mình làm theo cái miếng da đậu hũ này để mình dùng. Ngon lắm cả nhà ơi. Cả nhà có nghe không? Thấy mình nhai tiếng rất là giòn. Đó, nếu mình ngồi ăn vả mình chấm với tương đỏ không vẫn ngon. Nếu mình ăn cơm mình chấm với lại tương đỏ đen. Và thêm một món xào là đậu rồng, là rồng bay. Và thêm một món canh của mình một chút nữa thì mình chuẩn bị nấu. Thì bữa cơm đạm bạc của mình chỉ có là đậu hũ, món xào, món chiên, món xào và món canh. Rất là đạm bạc. Bây giờ mình cũng xin chúc cả nhà vui vẻ. Và mình cũng cảm ơn cả nhà đã dùng thời gian xem cái video của mình. Nếu cả nhà thấy hay thì cả nhà nhớ like, subscribe giùm mình. Và mình sẽ chúc cả nhà thành công với cái món của mình chỉ. Rất là đơn giản, không có gì khó hết. Xin chào tạm biệt cả nhà. Xin hẹn gặp lại video lần sau. Cả nhà nhớ đón xem ship video lần sau của mình nha. Món ăn tới nha cả nhà. Bye bye, chào tạm biệt.